Xin chào cô chú, anh chị và các bạn. Mấy hôm nay trời mưa nhiều quá thì nhà em sẵn có trứng gà. Hôm nay em làm trứng gà cuộn chiên. Nhân tiện đây em xin chia sẻ đến cô chú luôn. Trứng sau khi mà cuộn xong nhìn giống như là bánh bông lan cuộn vậy đó. Ở trong này thì nó đầy đủ dinh dưỡng lắm, có thịt này, có rau, có quả nữa. Đó, từng lát trứng trông rất là đẹp mắt luôn á, màu xanh, màu đỏ, màu trắng xen kẽ nhau, bọc ở bên ngoài là màu vàng, nổi bật bần bật luôn. Món trứng cuộn vừa lạ lại đẹp mắt nữa, hy vọng là các cháu nhỏ sẽ thích đây. Vâng, thì xin mời cô chú, anh chị và các bạn cùng em làm luôn nha. Trước tiên thì em có 100g thịt nạc em đã bằm nhuyễn này nè. Em cho vào đây 2 gốc hành bằm nhuyễn này, cùng với một chút xíu bột ngọt, chút xíu tiêu và một chút xíu đường. Và em nêm thêm vào đây 1 muỗng cà phê nước mắm ngon. Anh chị không thích dùng nước mắm thì mình cho vào chút xíu muối. Và để ở đây cho thấm, em đi chuẩn bị những nguyên liệu tiếp theo ha. Tiếp theo thì em có cái ớt chuông này nè. Món trứng chiên này sẽ dùng ớt chuông, ăn nó thơm lắm và nó lại đẹp nữa. Ớt chuông thì anh chị cắt nhuyễn lên như thế này dùm em, cắt hạt lựu nhuyễn ha, bởi vì nếu mà mình cắt lớn quá thì khi mình chiên nó cuộn vào nó sẽ khó. Tiếp theo em sẽ có 5 cây hẹ lớn như thế này. Bỏ cái phần cọng này đi, mình chỉ lấy cái lá thôi. Món trứng cuộn chiên này rất hợp với lại hẹ nha. Có thể là anh chị không thích ăn hẹ thì mình thế bằng hành lá, nhưng mà theo em thì em thấy là cái hẹ vô đây nó rất là hạt, ăn nó thơm lắm, nó thơm và cái màu nó xanh biếc luôn nè. Trước tiên thì em xào thịt lên cho chín đã, lấy chút xíu dầu ăn thôi. Thịt cũng vậy, anh chị bằm cho nhuyễn và xào cho chín giùm em. Em dùng 5 quả trứng. Bây giờ thì mình đi tách cái tròng trắng với cái tròng đỏ riêng ra. Tách được tròng trắng và tròng đỏ ra rồi thì bây giờ em nêm gia vị vào đây. 1 gram muối, 1/5 muỗng cà phê cùng với một chút bột ngọt. Nếu mà cô chú anh chị không dùng bột ngọt thì mình bỏ qua ha. Em sẽ cho vào đây 2 phần, còn cho vào đây 1 phần. Tiếp theo thì cho thịt bằm vào đây. Riêng cái tròng đỏ thì em cho vào đây 1 muỗng cà phê dầu ăn để ăn nó mềm, nó mượt, nó ngon hơn mà nó không có bị khô. Khi chiên anh chị để lửa nhỏ thôi, chảo cũng nóng vừa thôi. Nếu mà mình để mình tráng mỏng như này mà nóng quá là nó khô, cuốn nó không có dính. Chảo nóng quá là nó sẽ chín trứng nhanh á, thì khi mình cuộn lại là không có dính được, nó sẽ rời ra.
Tráng xong một lớp thì em lại quét thêm chút dầu. Mỗi một lần cuộn như thế này á, em sẽ giữ lại mấy giây ha, để cho cái bề mặt này nó trứng được chín này, và cũng để cho cái miếng trứng này nó thẳng, nó vuông, nó mới đẹp. Mỗi một lần trở em sẽ giữ lại mấy giây và mình ém nó xuống để cho trứng nó được chín á. Đó, bây giờ thì cái lớp tròng trắng em đã tráng hết rồi nè. Bây giờ lại quét thêm miếng dầu nữa. Phần tròng đỏ này dễ tráng hơn bởi vì không có nhân á. Đó, bây giờ thì cuộn xong rồi đó, nhưng mà anh chị cũng phải để ở trong chảo này nè, mình để cho nó chín hẳn luôn nha. Trứng sau khi mà cuộn xong nhìn giống như là bánh bông lan cuộn vậy đó. Sau khi cuộn trứng xong rồi em để cho thịt là nguội rồi mới cắt nè. Đó, từng lát trứng trông rất là đẹp mắt luôn á. Màu xanh, màu đỏ, màu trắng xen kẽ nhau, bọc ở bên ngoài là màu vàng, nổi bật bần bật luôn. Nó thơm lắm luôn đó anh chị ạ. Thơm của mùi hẹ nè, của ớt chuông nè. Đó, em cắt ra từng cái lát như thế này, mình bày lên dĩa và mình dùng với cơm ha. Vâng, như vậy là cái món trứng cuộn chiên em vừa mới làm xong này. Nhìn lạ lại đẹp mắt nữa. Ở trong này thì thành phần của nó đầy đủ dinh dưỡng, vừa có thịt lại có cả rau củ quả nữa. Các cháu nhỏ sẽ thích cái món này đây. Thường thì các bé không thích ăn rau đâu. Trong này vừa có thịt, có hẹ, có ớt chuông nữa. Món này em làm lạt lạt vừa ăn thôi. Nếu mà cô chú muốn chấm kèm thêm thì mình chấm với nước tương nha. Các cháu chắc là sẽ thích chấm với tương ớt và tương cà đấy. Chúc cho cô chú, anh chị và các bạn thực hiện thành công và ăn ngon nha. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video lần sau của kênh YouTube Món Ngon Mẹ Nấu.